và thế vi an tân vi sa ya sang cát tăng a di ya tây an sắc mano tây a sa ya qua sa ya qua tây ya sa ya qua bên ya an môn đen la va thana pa con môn pa cụ tao a phê vô a hay sa na la ya te va me về vì cô bạn yang biết ba thế là khi an tê ca ba thế khi an tân yang sa ya tây sang khan đan tây wa a sa na tây yang sa ya có tiêu a me phật tê